tháo ra thì nó lại dướng cái thanh này, là cái thanh để chúng ta là kéo ga ha. Nó dướng với cái thanh nhựa ở đây ha. Thanh nhựa đây nó dẫn xuống đây, thì chúng ta phải tháo cái thanh sắt này khỏi cái thanh nhựa này, chúng ta mới rút được lốc máy ra. Thì cái lốc máy sau khi chúng ta tháo ra thì nó sẽ như thế này ha. Cái vị trí này là buri nè, vị trí này gọi là cái cổ bô xả ha, bên đây là cái bình xăng con ha, bên đây là cái vị trí để chúng ta lắp cái lam xích, bên đây là chụp giật ha.